Okay, so let's start. So today we are going to review our English. Review English, okay. So the first action verb that I want you guys to practice is the word introduce. Introduce. So then, okay, can you give me a situation for the word introduce? For example, you can say that A introduce B, okay, to A introduce B to C, for example. So please give me an example for the word introduce. You introduce somebody to somebody else at the okay, at the party or in the party, okay, or in the event, for example, or in an interview, for example. So here we have the word introduce. Okay, so let's hear from you guys. If then, okay, please give me one example for the word interview, please. Uh, Introduce and interview. I introduce you to my customers Yeah, I introduce you to my customers. But why? Give me, for example, if you say that you introduce somebody to the customer, because reason why you need to introduce that person to the customer. because Why? they need to um Okay, is a so let me ask you partner this case. First, you said that you introduce, okay, I introduce you to the customers. So the reason why, okay, because first you think of the action, get to know. You need to get to know somebody so you can work with that person, get to know. And then do you remember the Vietnamese meaning of the word get to know? What does it mean, get to know, in Vietnamese? Mhm. Hello, Len, do you still remember the Vietnamese meaning of the word get to know? What does it mean get to know in Vietnamese, for example? tìm hiểu. Get to know. Then do you still remember the Vietnamese meaning of the word get to know? Làm quen, tìm hiểu. Hello. There is something wrong, right? I remember get to know is to find to to find something is carefully. Oh, I cannot hear anything. Hmm. Hello. What is Hello wrong? teachers. Yeah, so right now can you hear me? Yeah, I'm listening. So please, okay, so right now maybe there is something wrong with Skype or something. Get to Uh, know, okay? Right now, I can you see my screen? think get to know to mean the first is to get to know it that mean to understand something about something and get to know is uh
Yeah, very good. Okay, the first one, get to know, that means that you try to understand something. You try to understand something. And here, okay, we have the situation like this. I introduce you to my customers because I want you to get to know my customers, or I want you, okay, or I want you to start, okay, to start a business relationship, okay, relationship with my customers, or I want you, okay, to introduce, okay, to introduce yourself to the customers. So when you give me the situation, you need to give me, okay, backup reasons to, okay, to open up, okay, your meanings, or to open up your ideas when it comes to speaking. So let's practice with Lynn, okay. Introduce, get to know, start a business relationship, introduce yourself to the customers. Như vậy khi mà mình giới thiệu bản thân thì mình có nghĩa là mình tìm hiểu và mình muốn rủ người này người kia tìm hiểu nhau để mở rộng cái mối quan hệ làm ăn hoặc là một cái gì đó. Thì ở đây thì mình sẽ nói là tôi gọi là tôi giới thiệu bạn, ok, cho đối tác của tôi. Thì trước đây mình đã học cái từ đối tác rồi, thì Linh còn nhớ từ đối tác là gì không Linh? Cái người cộng sự với mình. Partner, very good. Mình sẽ có từ đối tác, đây là danh từ, đây được gọi là từ partner. Như vậy ở đây là nếu mà mình không có đối tác thì mình phải đi tìm kiếm đối tác của mình. Thì hồi hôm trước là mình đã học một cái hành động được gọi là tìm kiếm trong tiếng Anh. Như vậy tìm kiếm là gì Linh? Là search for. Yeah, search for, okay, search for, hoặc là mình dùng cái từ upgrade lên một chút xíu là từ seek, okay, search for or seek, hoặc là mình mở rộng cái phạm vi khách hàng của mình, hoặc là phạm vi đối tác. Khi mà Linh mở rộng một cái gì đó thì Linh sẽ có hành động là expand, hoặc là enlarge, hoặc là bigger cái gì đó. Bigger ngoài nghĩa có nghĩa là lớn hơn, nó cũng là một cái hành động trong tiếng Anh. Như vậy là gọi là tôi mở rộng phạm vi đối tác. Thì cái từ phạm vi có nghĩa là cái từ khu vực trong tiếng Anh. Thì Linh và Tiên còn nhớ từ khu vực và từ phạm vi không? Zone. Zone, very good. Or we have one more word that is area. Area. Như vậy tôi muốn khai thác gọi là nhiều khách hàng hơn, tôi muốn khai thác nhiều đối tác hơn. Thì trước đây mình đã học cái từ khai thác, thì hai bạn còn nhớ không nào? Exploit. Yeah, very good. Exploit, exploit, exploit. Như vậy tôi khai thác thì tôi khai thác về cái mặt lợi ích nè, rồi về mặt lợi nhuận nè, rồi về mặt gọi là lợi ích, lợi nhuận, và về mặt chính sách trong tiếng Anh. Như vậy lợi ích thì Linh còn nhớ từ gì không Linh? Mình sẽ có từ lợi ích. No, that is called benefit. Lợi ích được gọi là benefit. Còn lợi nhuận thì mình sẽ có từ là từ profit. Còn chính sách thì mình sẽ có là từ policy. Policy. Như vậy chúng tôi phải khai thác vào cái lợi ích từ khách hàng, hoặc là chúng tôi phải khai thác lợi ích từ đối tác. Ví dụ như thế thì là khi mình có đối tác, gọi là khi mà mình hợp tác với một người nào đó, thì gọi là trước khi hợp tác thì là mình phải giới thiệu bản thân của mình để hai bên tìm hiểu lẫn nhau. Như vậy mình có thể nói là tôi giới thiệu bản thân, tôi giới thiệu bạn cho đối tác tại vì tôi muốn bạn và đối tác tìm hiểu lẫn nhau. Như vậy cái từ tìm hiểu trong tiếng Anh là từ get to know. Okay, this is the word. You get to know somebody. It means that you update. Okay, you can say that I update myself with, okay, I update myself with, okay, with the partner's information, for example. I update myself with the partner's information, and this is the reason why. So, for example, I can say that, oh, I want to get to know you because I don't know anything about you, and I want to update myself with your personal information. So here, the partner, for example, here. Như vậy, tôi muốn tìm hiểu đối tác của tôi để tôi dễ dàng làm việc. Như vậy, để ai đó làm cái gì đó thì mình sẽ có cái cấu trúc là, hai bạn còn nhớ không?
để ai đó làm cái gì đó, mình sẽ có 3 cấu trúc mình đã từng học rồi. For somebody to do something. Do you guys remember the structure? For somebody to do something. Yeah. Anything else you can share? To action verb. Sorry? To cộng action verb. Yeah, to action verb. Okay. You can say that in order for somebody to do something, or to action verb, for example. And here we have the verb like this. I try to get to know you because I want to understand you, for example. Or you can say that I try to get to know you because I want to know something about you, understand you, or want to know something about you. So the first one, we have the word like in order for somebody to do something, or you can use the word like so as for somebody to do something, or for somebody to do something. So 1, 2, 3. These are the 3 structures that we study with each other before in order for somebody to do something. So here, như vậy tôi muốn tìm hiểu bạn để tôi làm việc hiệu quả hơn, thì mình sẽ có từ hiệu quả trong tiếng Anh, và từ hiệu suất trong tiếng Anh là 2 từ là mình đã học. Hiệu quả, okay, that is about good results, but the time is very long. But for the word hiệu suất, it means that you can produce good results, but for a very short time. So here, what is the word? Cái từ hiệu quả trong tiếng Anh là gì này Tiên hoặc là Linh? Effective. Yeah, effective. Còn từ hiệu suất là gì ạ? Efficiency. Yeah, effective or efficient. Như vậy khi mà mình muốn diễn tả cái hành động làm như thế nào thì mình cứ nhớ đến là tính từ kết thúc bằng do li, sau đó rồi cộng cho một cái action verb ở phía sau, Như vậy tôi gọi là tôi giới thiệu bạn đến đối tác của tôi để bạn mở rộng mối quan hệ làm ăn, ví dụ như thế. Hoặc là tôi tìm hiểu bạn để tôi làm việc hiệu quả hơn. Thì cái này là Linh ráp như thế nào Linh? Tôi tìm hiểu bạn để tôi làm việc hiệu quả hơn. I get to know you in order to để ai đó làm cái gì đó in order for, và cái người ở giữa sẽ xuất hiện. Yeah, in order for what? In order for me, để tôi là in order for me là để tôi làm việc thì là to work is positive. Hiệu quả hơn là cái từ hơn trong tiếng Anh dành cho là cái more. Và khi mà thấy đến cái từ mà gọi là hành động nó làm như thế nào thì tính từ phải bắt đầu kết thúc bằng do li. Thì ở đây Linh sẽ ráp như thế nào đây? To work more effectively. Yeah. To work more effectively. I get to know you in order for me to work more effectively. Hoặc là tôi giới thiệu bạn đến đối tác của tôi để bạn mở rộng mối quan hệ làm ăn. Thì cái này là tiên ráp như thế nào? Để tôi giới thiệu bạn đến đối tác của tôi để bạn mở rộng mối quan hệ làm ăn. I introduce you to my partner. So can you say this in English then? I introduce you without. I introduce what? You. Okay, I introduce you and to my partner. Yeah, I introduce you, okay, to my partner. To my partner for what? So it's for you. Yeah. To expand. For who to do what? In order for somebody to do something. So how can you use this grammar into your sentence? How? Tôi giới thiệu bạn với đối tác của tôi để bạn làm việc. For you
In order for you. In order for you. Yeah. In order for to expand relationship. Yeah. In order for you, okay, to expand the relationship. The relationship very good. Hoặc là tôi muốn tìm hiểu bạn kỹ lưỡng hơn, okay, để tôi biết cách cộng tác với bạn. Thì trước đây mình đã học cái từ cộng tác hoặc là hợp tác. Yeah, very good. We have lots of words. Okay. The first one we had the word like cooperate with somebody. Okay. And the second coordinate. Very good. Third one. Do you remember the third one? Work with. Collaborate. Collab. Okay. Yeah, collaborate with someone. Anything else you remember? Work with. Yeah, very good. Okay, work with, and we have the word like with. Yeah, partner with, or simply just work with. Okay, work with. So there are lots of words for us to choose when it comes to partnership, for example. Như vậy ở đây là tôi giới thiệu một người tốt, ok, tôi giới thiệu một nhân viên tốt đến công ty bạn để giúp bạn phát triển nhân sự. Như vậy nói về nhân sự được gọi là nhân lực trong tiếng Anh. Nhân sự hoặc là nhân lực. Thì cái từ thứ nhất là mình sẽ có là từ labor. Or you can use the word like workforce, the workforce. Như vậy tôi giới thiệu nhân viên giỏi đến công ty của bạn để giúp bạn để bạn có nhân sự tốt. Như vậy tôi giới thiệu nhân viên giỏi đến công ty của bạn để bạn có nhân sự tốt. Thì cái này lên graph như thế nào vậy được? I introduce the rules of labor. Yeah, I introduce what? Tôi giới thiệu nhân viên giỏi đến công ty bạn. So how can you say that in Vietnamese? Tôi giới thiệu nhân viên giỏi. Good labor. Labor. Okay, good is not enough because good it only means good, but here you should use the word like very good or excellent. So here, okay, nhân viên. Okay, do you remember the word for this position? When it comes to working, yeah. So what is it? What is it for this word? Staff. Okay. Or we have one more word which is employee. So here, như vậy tôi giới thiệu nhân viên giỏi đến công ty của bạn thì mình ráp như thế nào đây? I introduce the staff. But what kind of staff is it? Is it a good staff or is it a bad staff, for example? Excellent staff. Excellent staff. Excellent. Okay. This one. Excellent. Yeah. Excellent staff. Okay. To who? Okay. Tôi giới thiệu nhân viên giỏi đến công ty của bạn thì lên graph như thế nào vậy Linh? To your company. Very good, to your company. Để công ty của bạn phát triển nhân sự thì Linh nói như thế nào để? So as for công ty của bạn là your company. Very good, your company. Để công ty của bạn phát triển nhân sự. Develop staff. Develop. No, it's not about the staff. Staff only means people working for you, but this is many staffs, a big group of staff. So you're going to use the word develop labor. Oh yeah, develop the labor. But here, so as for somebody to do something, so this one should have to before develop. I introduce excellent staff to your company. So as for your company to develop the labor. So excellent staff here, okay, staffs. I introduce excellent staffs to your company. So as for your company to develop the labor.
em hỏi là khi mà mình sau introduce á, mình có thể để to be, tại vì trước đó là một excellent là một cái tính từ á, thì mình có thể để trước đó một cái to be không, hay là mình giữ nguyên vậy là đều đúng? Oh, I understand your question now. So here you are saying that excellence is an adjective, right? But Vâng. here, okay, we have the word introduced as an action in English, as an action in English. And if you want to use adjective, but with the noun, okay, like this, or you can use like, okay, for example, the subject used to be, and then this is the adjective sentence. This is the ADJ sentence. It's not the action verb sentence. We have two kinds of sentences in English. The first one, the adjective sentence, and the second one, that is the action verb sentence. Okay, sentence. So here we call this one action verb sentence. So for this, you can say that the staffs are excellent. The staff are excellent. Okay, the staffs are excellent. But this is the action verb. So they can say that the director thinks the director thinks that the staffs are excellent. Okay, so here this is the first sentence. Who thinks? The director thinks. And after that, this is the second sentence. And this is the to be sentence, and this is the action verb sentence. So when you speak English, then you need to ask yourself whether this is the adjective sentence, because adjective ADJ sentence is about emotion. Okay, it is about emotion sharing or feeling sharing. But when it comes to action verb like this, you want to tell somebody that you do something. So right now, do you understand? You see, the action sentence is not the adjective sentence. Do you understand? Yes. Okay, thank you. So I introduced excellent staffs to your company. So as for your company to develop the labor, okay, and we have the third sentence in English. That is, okay, you should remember the question like, what are you doing now? What are you doing? So if you want to say, okay, something about your present, okay, action, okay, which are happening at the moment that you are speaking, you are going to use is are and then action verb ing, okay. So this is the third sentence, okay. This is it is called the verb ing sentence. Somebody can say like, now you are studying, now you are studying English with me, or now you are speaking English with me online. So we have three kinds of simple sentences. The first one, adjective. The second one, action verb. The third one, verb in sentence. So these are the three most simple sentences that you are going to study first when you study with me. I introduce excellent staffs to the company. So as for the company to develop the labor, okay, very good like this one. So let's move on for somebody to do something like this. We have the word like introduce as a verb. And guys, do you remember the noun of? Do you remember the noun of introduce? What's the noun of introduce? Sorry, intro. Introduction. Introduction. So here the simple sentence. Okay, if when you speak English, when it comes to daily conversations in English, the simple ways for you to use, okay, to use when you speak is a, okay, verb as action, okay, and then something else. But the advanced way for you to use English is you are going to use the noun in your sentence. So here, introduction is the noun. So you can say that I give an introduction, okay, about something or something or to somebody else. Okay, this is the way. Or you can say that I, okay, I create
an introduction about somebody to something to somebody else. So the first word to use is introduce. I introduce you to my company, or I give an introduction about you to my company. So introduce action verb in your saying is the simple way to speak in English. But if you use a noun, you are going to advance, upgrade your English like this. So let's practice. Give an introduction about somebody to somebody else. For example, như vậy là tôi muốn bạn quen biết anh ấy, cho nên tôi sẽ giới thiệu về bạn đến anh ấy. Như vậy khi mình giới thiệu ai đó thì mình sẽ có hai cách nói. The first one, action verb. The second one, introduction. The same meaning in Vietnamese but different ways to use in English. Như vậy nghĩa thì giống nhau trong tiếng Việt. Như vậy cách sử dụng nó sẽ khác nhau hoàn toàn. Như vậy tôi giới thiệu bạn đến anh ấy, tôi giới thiệu về bạn cho anh ấy tại vì tôi muốn bạn làm quen với anh ấy. Thì khi mà mình làm quen ai đó thì mình cũng dùng một từ là từ get to know người nào đó. Còn khi mà mình tiếp cận người nào đó để khai thác thông tin thì cái hành động tiếp cận sẽ là từ approach. Ok, approach. Còn nếu mà người ta quên cái từ approach, người ta sẽ nhớ đến từ come to somebody. Như vậy, I come to you because I need some information about somebody else and I need you to share the information with me, for example. So here, get to know, approach, come to somebody. Như vậy là đây tôi sẽ giới thiệu về bạn đến anh ấy tại vì tôi muốn bạn tìm hiểu anh ấy. Thì Linh đáp như thế nào vậy Linh? I want to introduce you with him. No, sorry, because Rana, I want you to use the noun introduction to make an example. I want to introduce. No, you cannot use now. Okay, after to, you need to use the phrase like give, because give is the action verb to go with introduction. Okay, or you can use create as an action verb to go with an introduction like this. So how can you make an example? Yeah, please. Hello. I want to introduce. No, sorry, not introduce. I want you to use the word introduction in your sentence. But if you want to use the word introduction in your sentence, you cannot say that I want to introduction, because after want to, we need to have a verb in English, an action in English. So if you want to use the word introduction in saying, you need to use another verb with introduction. The first way is give an introduction. Second way is create an introduction. So how can you say this in English? I want to give an introduction about you to him. Yeah, very good. Tại vì tôi muốn bạn tiếp cận anh ấy. Because I want to use approach him. Yeah. I want you to approach him. Okay, very good. I want you to approach him. Hoặc là tôi muốn bạn làm quen anh ấy. Tôi muốn bạn làm quen anh ấy và sau đó tôi sẽ giới thiệu bạn. Ok, tôi sẽ giới thiệu bạn đến công ty của anh ấy. Như vậy mình sẽ có một cái từ nối trong cái là từ sau đó nó khác sau đó phải rồi cái gì đó nó sẽ xảy ra. Là cái câu được gọi là câu saying, là câu nói, hoặc là một cái câu viết được gọi là sentence trong tiếng Anh. Như vậy sau đó thì mình sẽ có từ là từ after that, phải và một câu hoàn chỉnh, hoặc là afterwards. Okay, afterwards phải một câu hoàn chỉnh. Or you can use a word like then. Okay, then and then your sentence you're saying here. Như vậy tôi muốn bạn tìm hiểu, tôi muốn bạn làm quen anh ấy và sau đó tôi sẽ giới thiệu bạn đến công ty của anh ấy. Thì Linh sẽ đáp như thế nào Linh? I want you to get to know him. Then I will introduce you. Good. Introduce you to who? And To anh công ty của anh ấy là to
what? To him his company. His company. And please remember something like this. He, his, she, her. Okay. But if you want to use him, you need to have an action verb, and then you can use him like this. If you want to use her, you need to have an action verb, and then her like this. I want to get to know him, and then I will introduce you to his company. Benefit, profit, policy, benefit, let's see, benefit. So here, okay, như vậy tôi tiếp cận bạn để tôi khai thác lợi ích từ bạn. Như vậy thứ nhất từ khai thác trong tiếng Anh là từ Exploit. exploit. Okay, exploit hoặc simply là okay, hoặc căn bản của mình có thể dùng từ là I exploit something or I want to get something from somebody else, for example. Như vậy tôi tiếp cận bạn để tôi khai thác thông tin từ bạn, and I want you to use the structure for somebody to do something. Okay, so how can you make this sentence lên? Tôi tiếp cận bạn để tôi khai thác thông tin từ bạn. I approach you to No, tôi tiếp cận bạn để tôi chứ không phải để người khác khai thác thông tin từ bạn. How do you say that? for me to exploit from you. Sorry, để khai thác lợi ích từ bạn. Exploit what? Exploit benefits. Yeah, very good. Explore the benefits from you. From you. Đây là một dự án gọi là sinh lợi. Lợi ích là mình sẽ có, okay, we have the noun benefit and we have the adjective beneficial. If something is beneficial, okay, if something is beneficial, this kind of thing, okay, this kind of thing will bring benefits to you. So you can say that, oh, English is beneficial because English brings benefits to me a lot in my near future. Or you can say that English speaking is beneficial for me because English speaking skills will bring lots of benefits to me, okay, in the near future. So something is beneficial, that kind of thing will bring lots of benefits to you. So beneficial is the way you want to say something, okay, in your daily life, but you don't want to use the action verb. Because first we have the word benefit as a noun, beneficial as an adjective, and we also have the word like benefit, okay, as an action verb in English. So we have lots of ways, okay, to say when it comes to different grammar structures of the word. The first word is a noun. I can say that it brings lots of benefits. For example, just like this. If you want to use beneficial, this something is very beneficial, for example. Or if you want to use the word benefit as an action verb in English, you can say that thing benefits me a lot. And this is the action verb, okay? This is the action verb, okay, of benefit. Here we have the word like he, she. We have the structure like he, she, it, verb as or es, or now, okay, only one. You need to use verb as or es. So here first, I want you to practice the word beneficial. Dự án này gọi là dự án này rất sinh lời. Dự án này rất sinh lời. Tôi giới thiệu dự án này đến với bạn để bạn có nhiều lợi ích từ công ty. Như vậy mình có thể nói là dự án này rất sinh lời, thì Linh ráp như thế nào đi Linh? Dự án, okay, dự án này, how can you say that in English? This project rất sinh lời là is a very beneficial. Yeah, this project is very beneficial. Tôi giới thiệu dự án này đến với bạn để bạn khai thác nhiều lợi ích từ công ty. Tôi giới thiệu dự án này
đến bạn để bạn khai thác nhiều lợi ích từ công ty. How can you say this in English? I introduce you this process. Introduce what to somebody? You don't introduce somebody to what? You introduce something to somebody, okay? So here, tôi giới thiệu dự án với bạn. How can you say this in English? I introduce to you this project. I introduce this project. Tôi giới thiệu dự án này và tôi giới thiệu dự án này cho bạn, ok, đến với bạn hoặc là cho bạn. Tôi giới thiệu dự án này cho bạn để bạn khai thác nhiều lợi ích từ công ty. Thì Linh nói như thế nào để bạn khai thác nhiều lợi ích từ công ty? Để bạn khai thác nhiều lợi ích từ công ty. So as for you to exploit various beneficial from the company. Many what? So many thì mình nhớ là cái gì nhiều, thì bắt buộc thì nó phải là danh từ số nhiều, ok, hoặc là nó bắt buộc là nó phải là danh từ và nó kết thúc một số nhiều. Cái đó mình phải nhớ kỹ là danh từ của benefit là gì. Thì benefit nó tồn tại đến 3 dạng từ. Benefit, a noun, danh từ beneficial, an adjective, tính từ benefit, an action verb, động từ. Như vậy ở đây khi mà tôi giới thiệu dự án này cho bạn để bạn khai thác nhiều lợi ích từ công ty, thì cái từ lợi ích nó khác cái từ sinh lợi, tại vì lợi ích là danh từ trong tiếng Anh. Ok, we had a word like this. Lợi ích đây là cái gọi là cái phần dịch về danh từ. Còn mà cái gì mà sinh ra lợi ích, ok, sinh lợi, thì người ta sẽ dùng tính từ là beneficial. Nhưng mà trong tiếng Việt thì nó dịch gọi là nó dịch tổng quan hết luôn. Đem lại lợi ích hoặc là rất là lợi ích đối với bạn, thì mình phải phân biệt được trong cái câu tiếng Việt của mình là sử dụng tính từ hay là sử dụng danh từ. Như vậy mang gọi là khai thác nhiều lợi ích từ công ty, thì khai thác là khai thác cái gì, thì ở đây là Linh sẽ sử dụng tính từ hay là danh từ đây. So how can you make this sentence? Benefits. Yeah, công ty là from the company. Yeah, from the company. Very good. Dựa vào chính sách của công ty, gọi là nhân công nhận nhiều lợi ích. Như vậy dựa vào cái gì đó, thì hôm qua mình vừa mới ôm 2 dạng từ. Do you guys remember? Yeah, based on and according to something. Như vậy dựa vào chính sách của công ty, nhân công nhận được nhiều lợi ích, thì Linh ráp như thế nào đây? According to the benefits. No, according to what? Chính sách của công ty. Policy of, yeah, according to the company. Of the company. Nhân công, ok, nhân công nhận được nhiều lợi ích. The laborers receive many benefits. The labor receives many benefits. The labor receives many benefits. According to the policy of the company, the labor receives many benefits. Hoặc là dựa vào năng lực của nhân công, dựa vào năng lực của nhân công sẽ nhận được nhiều lợi ích từ công ty. Thì tên ráp như thế nào? Tên dựa vào năng lực của nhân công. Thì mình còn nhớ từ năng lực là gì không ạ? Ability. Ability. Như vậy dựa vào năng lực của nhân công thì mình ráp như thế nào nhỉ? Based on the ability. Yeah. Of the labor. Based on the ability of the labor. Nhân công sẽ nhận nhiều lợi ích từ việc. Nhân công sẽ nhận nhiều lợi ích từ công ty. How can you say that in English? The labor receive many benefits from the company. Labor receives many benefits from the
company. Yeah, based on the ability of the labor receives many benefits from the company. Profit is the noun English, lợi nhuận là danh từ. Mình sẽ có một cái từ được gọi là sinh ra lợi nhuận tiền bạc là profitable. Profitable, this is the adjective. Và nó không có dạng động từ của nó. Nếu mà muốn nói động từ thì mang lại lợi nhuận đến cho ai đó là bring profits to somebody. Đây là cái verb của nó, hoặc là gọi là tạo ra lợi nhuận. Ok, produce profits, produce profits. Ok, produce profits to somebody, for example. Đây được gọi là tạo ra lợi nhuận. Như vậy mình có thể nói là cơ hội này rất rất sinh lợi cho bạn, thì mình nói như thế nào để lên cơ hội này rất sinh lợi cho bạn, thì cái gì mà nói về đến cái chữ rất trong tiếng Việt của mình á, thì sau từ rất trong tiếng Anh là very, luôn luôn là tính từ trong tiếng Anh. Như vậy cơ hội này rất sinh lợi cho bạn, mình nói như thế nào? This opportunity is very Profitable. This opportunity is very profitable. Profitable. Vietnamese are profitable. Hoặc là cơ hội để bạn làm việc tại văn phòng một cái rất tốt và sinh lời cho bạn, thì mình nói như thế nào? Cơ hội để là bạn làm việc tại văn phòng rất tốt và sinh lợi cho bạn. This is opportunity to the opportunity, okay, for what? To what? Opportunity, okay, cơ hội cho bạn làm việc tại văn phòng rất tốt và sinh lời cho bạn, thì mình nói như thế nào trong tiếng Anh? Cơ hội cho bạn làm việc tại văn phòng, cái gì cho ai đó làm cái gì đó cho ai đó làm gì đó. for you Somebody to do something. So here for you to what? Để làm việc tại văn phòng. You work to you work in the company, in the office. The office, very good. In the office, rất gọi là rất tốt và sinh lời cho bạn. Very very good and Profitable, ok. Như vậy mình có thể nói là cơ hội cho bạn làm việc tại văn phòng mang lại lợi nhuận và gọi là lợi nhuận tiền hoa hồng cho bạn, thì mình sẽ có cái từ được gọi là tiền hoa hồng trong tiếng Anh. Hoa hồng ta sử dụng từ là từ commission, còn gọi là tiền bo thì người ta sẽ dùng từ là từ tips trong tiếng Anh. Tips is different. Tips, so here commission, tips. Như vậy cơ hội để bạn làm việc tại văn phòng sẽ mang đến lợi nhuận, tiền hoa hồng và tiền bo cho bạn, thì mình nói như thế nào đây tên? The opportunity for you to work in the office Tích chờ nhắc cho em cái vế tiếng Việt làm sao. Ok, cơ hội cho bạn làm việc tại văn phòng, ok, sẽ mang đến lợi ích, sẽ mang đến lợi nhuận và tiền hoa hồng và tiền tips cho bạn. Will profits, tiền hoa hồng, commission and tip. Okay, đến với bạn là come to you. No, not come to you, only to you. Okay, to you, only to you. This one you can see the word like bring something to somebody. Bring something to somebody. The opportunity for you to work in the office will bring profits, commissions, and tips to you. Bring profits to somebody. Okay, như vậy mình có thể nói là tôi muốn mang lợi ích, okay, đến công ty. Tôi muốn mang lợi ích đến công ty.
để mọi người mở mang tầm mắt. Thì ở đây mình đã học là từ đơn thuần hơi mở là open eyes, okay, open your eyes for example. Như vậy ta hiểu luôn. Như vậy ở đây là tôi mang lợi nhuận về công ty để mọi người mở mang tầm mắt thì nó như thế nào vậy? I bring Yes. I bring profits. Yes. Profits. To what? Yeah. To what? Cho lợi nhuận về công ty to company. Yeah, okay, to the company, but the word company, okay, you use a lot when you study with me today. Can you use another word which has the same meaning as the word company? Okay, the same thing here is the firm. Okay, the company, the firm. Như vậy ở đây thì okay, instead of using the word company, you can use the word like the firm in English. And bring the profits to the firm. It can be for what? Okay, for somebody to do something. Để mọi người mở mang tầm mắt thì tên sáp như thế nào ở phía sau tiên? To No, not to everybody. Để ai đó làm cái gì đó. For yeah. For everyone. Yes. To open everyone, not you and me. To open their eyes, okay? Because when you use everyone, it means that many people, and we don't know who they are, so we need to use their, okay? If you're talking to me, okay, if you are talking to me, you use the word like you and your, for example. Produce profit. Dự án này sinh lợi rất nhiều cho công ty trong quý này. Như vậy một năm có 4 quý. Right? Okay. Quý trong tiếng Anh mình sẽ dùng từ quarter. Okay. Quý thứ nhất người ta sẽ gọi là the first quarter. Quý thứ hai thì thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư. Theo số thứ tự thì chỉ có 3 số đầu tiên là khó thôi. The thứ hai là được gọi là the second quarter, và quý thứ ba được gọi là the third quarter. The first, okay, this one ST, it is called first. Two NT, it is called second. 3 RT, it is called third. First, second, third, the first quarter, the second quarter, the third quarter, và từ thứ 4 trở đi thì mình dùng thêm TH ở phía sau thôi là xong. Như vậy số 4 thì mình sẽ có cái từ được gọi là đây là từ for. Okay. Như vậy dự án này sinh lợi cho công ty trong quý thứ tư thì tìm ra như thế nào để tìm? This project is is dự án này mang lợi cho công ty trong tháng thứ tư. Sinh lợi là mang ra lợi thì mình sẽ có là sinh lợi là produce profit. Yeah, dự án này là this project produce profit. Yeah, sinh lợi cho công ty là is beneficial for the company. For the company, okay. So this is the Vietnamese saying, okay. This is the real Vietnamese meaning of the sentence. Here, dự án này sinh lợi cho công ty trong quý thứ tư. So this one, thứ nhất là dự án này trong tiếng Anh mình sẽ có cái từ mà gọi là từ dự án này. Thì dự án này mình sẽ dùng từ là từ this project. Sinh lợi thì hồi nãy mình vừa mới học trong cái từ sinh beneficial. Nhưng mà ở đây là lợi nhuận, mình đang học về cái từ lợi nhuận chứ không phải là lợi. Như vậy ở đây lợi nhuận sinh ra lợi gì đó thì đây là động từ của nó là produce profit. Produce
Profits. Okay, produce profits. This is the action verb. Okay, cho ai đó, mang cái gì đó đến với ai đó. Okay, hoặc là cho người ta produce the profits. Okay, bring profit to nguyên cái câu này thì cho câu thì trong quý thứ tư. How can you say this in English? This project produce profits Yeah, produce profits. Benefits Sinh lợi nhuận. is beneficial. Mình có xài từ is beneficial mà không? Tại vì khi mà nói là cái hành động mà sinh ra tiền á, sinh ra, người ta đọc tắt là sinh lợi, hoặc người ta dịch ra là sinh lợi nhuận. Ok, hoặc là gọi là đem đến lợi nhuận, người ta sẽ có một cái động từ trong là produce profits. Còn một cái kia là is cộng với từ beneficial, đây được gọi là tính từ, và cái cấu trúc này được gọi là sinh lợi ích. Bài đó thì cái này gọi là cùng với tính từ hay là beneficial sẽ nghĩa nó khác và cốt nó cũng khác hoàn toàn so với mình đặt câu với hành động là ở trên. Nhưng mà nãy mình vừa học là câu nào có hành động thì không sử dụng động từ to be, mà nếu mà có động từ to be thì phải là nó đang xảy ra. Như vậy ở đây thì mình phải chọn câu này như thế nào đây? For the company. Yeah, the project produced in the fourth quarter. Yeah, for the company in the fourth quarter. Như vậy thứ nhất là như thế. Thứ hai là appreciate hoặc là danh từ một cái thì động từ nó sẽ thêm s hoặc là es ở phía sau. This project produced profits for the company in the fourth quarter. Yeah, produce. Khi đọc có gió rồi, khi thêm s thì cái từ gió, cái âm gió thứ nhất với âm gió thứ hai người ta sẽ đọc là âm sees. Như vậy ở đây được gọi là produces. Ok, produces profits. Ok, sinh ra lợi nhuận cho công ty for the company. Produces profits for the company in the fourth quarter. Very good. Yes. Rồi. Let me see. Cơ hội. Wow, very nice. Ok, rồi mình sẽ nghỉ 15 phút rồi 3 giờ 20 rồi mình bắt đầu lại nha các bạn.
Hello. Dạ. Okay, so see you at 3:20 today. Very good. Thank you. See you, Lynn, and see you, Dan. Yeah. See you teacher. Goodbye. Goodbye.